Hello anh em, ta đây anh em chờ lâu rồi. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục với Coven nhé. Câu chuyện đang ngày càng kịch tính và những bí ẩn đau thương cũng dần được hé lộ. Hãy cùng xem hôm nay chúng ta sẽ phải đối mặt với những thử thách nào nhé. Anh em nhớ bật CC khi xem video cho dễ hiểu nhé. Trước khi tiếp tục chuyến hành trình tìm kiếm cái successor, mình sẽ đi vào ký ức của Mia và Camilla, một nhân vật quan trọng mà Mia đã từng gặp mặt trước đó. Lẽ ra những mảnh vỡ ký ức này một lúc lâu sau mới được tìm ra, nhưng theo mình thì nó luôn bây giờ sẽ phù hợp hơn. Mia tỉnh dậy sau khi cuộc chiến với Queen kết thúc một thời gian, khi mà cái cây Lupit đã bắt đầu khô héo. Và ở cạnh cô vẫn luôn là cậu em trai Nicola. Mia đã phải cố gắng chậm Lupit từ những Revenant khác. Cô không có sự lựa chọn, vì đây là lúc cô phải bảo vệ em trai mình. Dù vậy, số lượng Lupit mà cô chậm được cũng dần không còn đủ. Sự héo mòn nó diễn ra ngày một nhanh hơn, khiến cho Mia trở nên rắp rút và bất cẩn hơn. Trong một lần, khi đã gần kề với việc trở thành Lost vì thiếu máu quá lâu, Mia liều mạng xông vào nhà một Revenant tên Camilla để xin một ít Lupit. Bần cùng xin đạo tặc, Mia chỉ súng vào đầu chủ nhà. Mặc dù lời nói của cô thì khá là lịch sự so với một kẻ đột nhập, tuy là cướp, lấy giặc, nhưng cô cũng là bất đắc dĩ. Cô cũng như bao Revenant khác, là nạn nhân của chiến dịch sát hậu và của các xã hội được sinh ra từ đó. Nhưng Camilla nhìn ra được tình cảnh của Mia và Nicola, nên đã đồng ý giúp họ bằng cách đưa họ đến nơi mà Lupit vẫn còn mọc. Tuy nhiên, không có bữa ăn nào là miễn phí. Điều kiện để cả hai người có được chỗ ở và Lupit là phải làm việc cho Camilla kể từ bây giờ. Đương nhiên, làm việc ở đây thì cũng như lúc Mia phải chậm cấp. Giờ cô phải đi cướp Lupit về cho Camilla. Lòng tốt của Camilla chẳng qua chỉ để có được hai con tốt thí, giúp cô tìm thêm Lupit về. Và Camilla cũng không hề che giấu ý định của mình. Vì dù sao đi nữa, Mia và Nicola bây giờ cũng không có nhiều sự lựa chọn. Nếu có một điều mà Mia học được lúc này, thì có lẽ chính là sự tàn nhẫn của thế giới này. Chuyện gì đến rồi cũng sẽ đến, không thành trì nào có thể trường tồn. Nơi ở của họ bị Lost bao vây. Giữa lúc hỗn loạn, Nicola và Mia không thể tìm thấy Camilla ở đâu nữa. Mia nghĩ rằng Camilla đã rời đi và bỏ hai chị em ở lại. Cô quyết định lấy toàn bộ Lupit của Camilla dưới kho chứa và bỏ trốn cùng Nicola. Mặc dù ban đầu Nicola phản đối, nhưng Mia thuyết phục cậu bé bằng chính lời nói của Camilla mà cô ta đã từng dạy hai đứa. Làm người tốt sẽ chẳng thể nào có kết cục tốt đâu. Chân lý này dù nghe khá là xấu xa, nhưng nó là chính là thực tại và là một lời khuyên khá có giá trị. Nicola đã đồng ý và thực hiện kế hoạch của Mia. Sau khi xem lại ký ức này, Mia thừa nhận rằng sâu trong bản thân cô đã từng muốn tin tưởng vào Camilla. Cô ta tuy lạnh lùng và ích kỷ, nhưng Mia vẫn cảm thấy rằng cô ta không phải là người xấu. Những lời dạy bảo của Camilla đã ảnh hưởng rất lớn đến cách sống và cách cư xử của hai chị em từ đó trở về sau. Cho đến khi gặp được nhóm của ta, cô mới dần tin vào lòng tốt ở thế giới này. Chuyện của quá khứ rồi thì Mia cũng muốn cho qua đi, nhưng bản thân cô cũng tò mò muốn biết chuyện gì đã xảy ra với Camilla kể từ cái ngày định mệnh đó. Và chúng ta sẽ tiếp tục khám phá bí ẩn đó ngay sau đây. Nhưng trước hết, mọi chuyện sẽ rõ ràng hơn nếu ta tìm hiểu về quá khứ của Camilla. Camilla đã mất tất cả những gì cô có, bao gồm cả những người thân yêu trong cuộc đại thảm họa. Và rồi sau khi trở thành Revenant, cô cứ mãi lang thang không thích đến, với hy vọng rằng gia đình cô cũng may mắn như cô, có thể trở thành Revenant và tiếp tục sống. Hy vọng rằng họ vẫn tồn tại ở một nơi nào đó trên thế giới này. Sau một thời gian dài tìm kiếm, cô gặp một nhóm Revenant vô danh đang cùng nhau xây dựng một trụ sở, một mái ấm để những Revenant đã mất đi tất cả có thể cùng nhau sinh sống. Và trong chốc lát, Camilla đã tìm được lý do để tiếp tục tồn tại. Nhưng để rồi, từng người bạn của cô ngã xuống, bị giết, hoặc trở thành Lost. Cô dần mất đi gia đình thứ hai của mình. Lại một lần nữa, cô trở thành người duy nhất sống sót. Camilla quyết định ở ẩn. Cô đã chịu quá đủ rồi. Cô thậm chí dự định buông xuôi và để cuộc đời mình thực sự chấm dứt tại thời điểm đó. Cho đến khi cô gặp được hai đứa trẻ lạc lối liều mạng xông vào nhà cô.
Ở mảnh ký ức tiếp theo, ta sẽ thấy được cuộc trao đổi giữa Coco và Camilla. Coco nhận ra nét mặt tươi tắn hiếm có của Camilla khác xa với những lần trước đây họ gặp mặt. Cô chọc Camilla là đã có gấu, nhưng Camilla chỉ nói là cô đang phải chăm lo cho hai vị khách đặc biệt. Từ đây, ta mới hiểu ra vì sao Camilla lại dư dả lớp biết để cho Mia và Nicola. Cũng như cô quả thật là một người tốt. Nhưng vậy thì tại sao cô ta lại bắt Mia phải đi làm việc cơ chứ? Đáp án cho câu hỏi này có lẽ sẽ khiến cho một số anh em không kiềm chế được cảm xúc. Trở về nhà sau cuộc trao đổi, Camilla buông lời ẩn ý, trách Coco vì đã cố tình hơi ưu ái cho cô. Dù vậy, Camilla vẫn thật lòng cảm ơn cô bạn. Và phân cảnh kế tiếp là lời thú nhận thật lòng của Camilla rằng hai đứa trẻ, Mia và Nicola, chính là lý do khiến cho cô có lại động lực và mục đích tồn tại. Cô phải làm mọi cách để giúp chúng có một tương lai tươi sáng hơn. Tất cả đều bởi vì chúng mang lại cho cô cảm giác gần gũi và thân thuộc của những đứa con ruột thịt, những đứa bé mà cô đã đánh mất sau đại đám họa, những đứa con mà cô từng tìm kiếm trong vô vọng. Tất cả số lớp bit mà cô bắt Mia cướp về, cô đều cất nó vào một nhà kho, như là đề phòng trường hợp khẩn cấp cho hai đứa. Để sống trong thế giới tàn nhẫn này thì phải dựa vào chính thực lực của mình. Đó cũng là điều mà cô muốn chúng phải ghi nhớ. Camilla đã cố tình đeo lên mình một chiếc mặt nạ vô cảm để dạy cho bọn trẻ bài học sinh tồn quan trọng. Cô muốn chúng phải có được nghị lực để tự cánh sinh, tự thân làm được mọi thứ, không cần phải dựa vào bất kỳ ai khác. Cũng chính vì vậy mà cô luôn tỏ ra lạnh lùng với tụi nhỏ. Dù rằng Camilla luôn cảm thấy vui trong lòng khi ngắm nhìn chúng và muốn thổ lộ nhiều tình cảm hơn. Thế nhưng điều đó không quan trọng bằng tương lai của chúng. Chỉ cần hai đứa trẻ có thể trở nên mạnh mẽ hơn, chỉ cần chúng có thể tiếp tục sống, chỉ cần như vậy thôi, với cô là quá đủ rồi. Và rồi, lũ Lost đã tìm tới. Camilla đã không thể bỏ chạy như bản năng sinh tồn mách bảo cô, vì bản năng của một người mẹ đã hoàn toàn lấn át nó, hoàn toàn trái ngược với những gì Mia đã nghĩ. Camilla quyết tâm bảo vệ ngôi nhà của họ khỏi lũ Lost để tạo điều kiện cho hai đứa nhỏ bỏ chạy, dù cô có phải hy sinh. Nếu không có hai đứa trẻ thì cô đã quên mất thế nào là sống. Và giờ đây, lần đầu tiên cô cảm thấy hạnh phúc kể từ lúc trở thành Revenant, vì cô có thể đổi lấy mạng mình để bảo vệ người cô yêu quý. Và những lời cuối cùng của cô là để cảm ơn bọn trẻ, vì đã một lần nữa giúp cô có thể sống như một con người và nhớ lại ý nghĩa của cuộc sống. Thời gian bên nhau với cô và hai nhóc không quá dài, thế nhưng nó cũng đủ làm cho cô hạnh phúc. Một mạng đổi hai mạng. Sự hy sinh này của Camilla đã giúp cho Mia và Nicola có thể tranh thủ được thời gian lấy toàn bộ lớp biết trong kho và trốn đi. Thôi, phiêu thế đủ rồi. Giờ để cùng nhau quay về thực tại. Lúc này, chúng ta vừa mới biết được chân tướng của chiến dịch sát hậu, cùng với sự hy sinh cũng như điên rồ của các successor khi quyết định phong ấn Queen lại. Cùng nhau, ta đồng ý giúp Louis lên đường giúp đỡ các successor đã mê vật biến thành Lost, khi họ không thể tiếp tục khống chế phong ấn của Queen trong mình. Nhưng trước tiên thì phải quay trở về căn cứ để nghỉ ngơi cái đã. Tại đây, ta định hỏi Io về cô nàng Lida bí ẩn, nhưng có vẻ Io đã biết được ta định nói gì. Cô biết rằng có một cô gái mang tên Lida nhìn giống hệt mình, nhưng Io không hề biết chút gì về Lida. Io có cảm giác như bị thôi thúc phải tìm hiểu sâu hơn về mảnh ký ức mà Lida đã để lại trước đó. Và đương nhiên, ta đồng ý với yêu cầu của Io. Một lần nữa, cánh cổng của thế giới ký ức lại mở ra. Đầu tiên, ta thấy được Lida đã đứng trước đại sảnh. Cô được mệnh danh là một attendant, ở đây có thể hiểu là hầu cận, và xin phép được trình diện trước successor Aurora. Mỗi attendant đều mang cho mình một nhiệm vụ duy nhất là bảo vệ successor của mình. Và với Lida, người đó chính là Aurora. Cô hành động như một cỗ máy đã được lập trình sẵn, lạnh lùng xinh đẹp những kẻ xấu số lạc vào hay là chủ động mò tới thánh địa này. Nhưng khi biết được những gì Lida đã làm, Aurora ra lệnh cho cô không được ra tay giết thêm một Revenant nào nữa. Dù vậy, Lida vẫn cương quyết làm theo lập trình của mình vì lợi ích tốt nhất cho successor. Cuối cùng, khi Aurora không còn giữ được những tính của mình thêm bao lâu nữa, thì cô đã nói rằng cô rất hối hận khi Lida ở bên ngoài một mình, và khiến cho Lida trở nên quá cố chấp với lòng trung thành của mình. Một câu nói đầy ẩn ý, như đang trách móc cả Lida lẫn Aurora vì lựa chọn sai lầm của mình. Lời nói này khiến cho Lida rất băn khoăn, bởi vì cô luôn tin rằng mình luôn làm tốt nghĩa vụ với tư cách là attendant.
Sau khi ký ức kết thúc, Io đã hiểu được vì sao cô luôn có cảm giác cô phải ở bên ta. Vì cô cũng như Lida, là một attendant trong một successor. Còn ta, người đã nhận máu của Queen thì cũng tương đương là một kẻ kế vị. Nhưng từ ký ức của Lida, Io cũng cảm thấy được có gì đó sai sai. Cô bắt đầu thắc mắc về những gì mình đang làm liệu có thực sự có ý nghĩa. Bởi vì Lida đã làm tròn trách nhiệm của một attendant một cách hoàn hảo. Nhưng cuối cùng thì chính cô lại hoài nghi những việc mình đã làm. Vì vậy, Io đề nghị được đi theo ta trong chuyến đi tới để tìm hiểu rõ hơn mục đích tồn tại của mình. Và đương nhiên là ta không thể nào nói không với lòng tốt của cô nàng. Cô hành trình lại tiếp tục. Là dám đi theo lời chỉ dẫn của Aurora và tìm được một cánh cửa có hoa văn giống như cái ở chỗ cô. Đằng sau nó là một kết giới bí ẩn đưa ta tới một nơi xa lạ, một nơi tràn ngập tuyết trắng. Sau một hồi đấu đá với các con Lost trên đường lên đỉnh núi, cuối cùng ta cũng thấy được cảnh vật thiên nhiên hùng vĩ ở xung quanh. Nó giống hệt như trong giấc mơ của Mia. Và chính cô cũng là người đầu tiên nhận ra điều này. I think I'm beginning to understand why people take up hiking as a hobby. It's just like before. Nicola, what could have brought you all the way out? Cô không ngừng nghĩ về cô em trai của mình. Và rồi, Nicola, người lẽ ra đã hóa thành tro bụi, bỗng hiện diện trước mặt cô và mọi người. Sự xuất hiện của Nicola khiến cả nhóm phải sững sờ ngạc nhiên. Louis vung vũ khí lên chuẩn bị chiến đấu, vì lo rằng đây là một cái bẫy. Nicola, is that really you? Are you trying to tell me something? Nhưng không nói một lời, cô cậu tan biến theo cơn gió buốt giá, để lại một mảnh vỡ ký ức đỏ rực như tuyết trắng. Oh, A vestige. and are his memories inside? Và như một thói quen, ta tiến lại gần đấy, kích hoạt nó để mở cánh cổng ký ức một lần nữa. Ngay tại phân cảnh đầu tiên, ta thấy Nicola đứng đó, bên cạnh Mia vẫn đang yên ngủ. Và ở bên cạnh cậu chính là Chuck. Anh ta nói với Nicola rằng mỗi successor đều có khả năng thay đổi hầm mộ của mình theo ý thích, và hỏi Nicola muốn nó trở nên như thế nào. Nicola đáp lại theo một cách rất trẻ con rằng cậu muốn biến thành một robot khổng lồ để chiến đấu chống lại cái ác. Nhìn thấy sự ngây thơ trong tâm hồn thằng nhỏ, chắc chỉ có thể cười và khuyên cậu nên chọn nơi nào hay thứ nào đó có thể làm cậu cảm thấy yên bình thì sẽ tốt hơn. Tiếp theo, Nicola đã hỏi chắc rằng liệu cậu có thể dùng năng lực successor của mình để tạo ra một bản copy của chính bản thân mình không? Bởi vì cậu sợ rằng khi Mia tỉnh dậy và nhận ra chị ấy chỉ còn một mình, chắc chắn chị của cậu sẽ rất buồn. Và hiển nhiên là chắc phản đối điều đó. Bởi vì lý do gì đi nữa thì sức mạnh của successor cũng đến từ một phần cơ thể của Queen. Càng lạm dụng nó thì quá trình mất kiểm soát và biến thành Lost của successor đó càng diễn ra nhanh chóng. Hơn nữa, hầm mộ của một successor cũng sẽ tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Vậy nên cả khi cậu tạo được một bản sao của mình và gửi đến bên cạnh Mia đi nữa, thì cậu cũng không thể nào biết được chuyện gì xảy ra với nó. Và rồi khi đến hầm mộ của mình, đây có lẽ sẽ là lần cuối cậu được hít thở vào không khí của thế giới này. Nhưng cậu vẫn lạc quan tươi cười. Điều đó có lẽ đã làm lay động một điều gì đó trong Chuck. Anh đã nói với cậu rằng nhóc là người dũng cảm nhất mà chúng tôi có, và cậu mong rằng nhóc có thể có được một giấc ngủ dài và yên bình. Nhưng khi đến phân cảnh cuối cùng, hầm mộ xanh tươi của Nicola giờ đây chỉ toàn là băng giá. Chú nhóc hồi đó buồn bã vì cô đơn. Nó xin lỗi Chuck vì không đã giữ được lời hứa của mình, vì nó cần phải chăm sóc cho Mia. Có lẽ vì nó hiểu rõ được cảm giác cô đơn khi chỉ có một mình.
Và rồi, nhóc đã tạo ra một bản sao của mình với chung ít ý thức con người cuối cùng, gửi nó về đến bên Mia, người mà cậu yêu thương nhất. Mảnh vỡ kia kết thúc và Mia quỵ xuống đất vì sốc. Tất cả thời gian qua, kể từ khi cô tỉnh dậy, Nicola luôn ở bên cô, chỉ là một bản sao mà cậu bé đã tự tạo ra. Còn Nicola thật thì vẫn luôn cô đơn lạnh lẽo ở hầm mộ này. Nicola. Từ đó, ta có thêm một câu hỏi về Jack. Kẻ đã vô tâm kết liễu một đứa bé. Liệu Jack có biết về việc Nicola đã tạo ra phân thân của mình để bầu bạn với Mia suốt khoảng thời gian qua? All that time. Hay anh chỉ vừa mới biết được điều đó gần đây It was just a và ra tay kết liễu bản sau đó để đề phòng cho việc sức mạnh của Queen bị rò rỉ ra khỏi Nicola bản gốc? when I awakened Thật ra, as a revenant. theo mình thì với một người sắc sảo và dày dặn kinh nghiệm như Jack, anh không thể không biết việc Nicola đã lén qua mặt anh trong một khoảng thời gian dài như vậy được. Chỉ đơn giản là anh đã nhắm mắt cho qua việc đó. Vậy trong thâm tâm anh, Nicola là cô bé dũng cảm nhất mà anh từng gặp. Một đứa trẻ dám hy sinh cuộc đời mình để gánh chịu sự đau đớn và cô độc vĩnh viễn. Có lẽ rằng chính anh cũng muốn Nicola tạo ra bản sao của mình để ở cùng Mia, để cậu có thể bình yên và thanh thản một phần nào đó trong tâm hồn của mình. Và khi Nicola đã đứng trước bờ vực mất kiểm soát, thì bản sao của cậu cũng yếu dần đi. Thậm chí lớp ít cũng không còn tác dụng. Nên chắc quyết định kết liễu nó để giảm bớt gánh nặng mà Nicola phải chịu, nhằm giúp cậu có thể giữ được lý trí của mình lâu hơn một chút nữa. Together. They were always going to stay together. And now, after all this time, I didn't know. I never even suspected. Poor Nicola was alone this whole time. Louis chứng an Mia rằng We'll find họ sẽ sớm đoàn tụ với Nicola thôi, vì cậu nhóc chắc chắn sẽ không ở xa phía trước. why we're here, right? Bước qua vùng băng tuyết rộng lớn đầy rẫy những con Lost. Ở giữa đoạn đường, ta sẽ nhặt được thêm 2 mảnh ký ức của Nicola. Rồi ở cuối con đường, ta lại gặp được một cô gái khác có ngoại hình giống hệt như Io, một attendant mang tên Siulin, người sẽ giúp ta tìm hiểu sâu hơn về 2 ký ức đó. Ký ức đầu tiên diễn ra ở thời điểm trước sự kiện đại thảm họa. 2 chị em đang hồn nhiên đấu kiếm với nhau, và Nicola nói rằng nó muốn sau này lớn lên sẽ trở thành một hiệp sĩ mạnh mẽ, nhưng một đứa nhỏ con như nó thì toàn bị mấy thằng lưu manh bắt nạt. Và Mia phải thường xuyên bảo vệ cô em mình ngay từ bé. Nhưng thằng nhóc có vẻ sĩ diện, vì lúc nào Mia cũng là người bảo vệ nó, khiến nó khá bất mãn. Vì vậy, nó nói với chị những lời vô cùng quyết tâm. Em nhất định phải tập luyện nhiều hơn. Em nhất định sẽ bảo vệ chị một ngày nào đó. Rồi đại thảm họa xảy ra. Cả Mia và Nicola đều không thể sống sót. What happened here? Thế nhưng hai đứa đã được đội nghiên cứu BioA hồi sinh. Khi Nicola tỉnh dậy, nó vô cùng lo lắng khi không thấy Mia đâu. Và các nhà nghiên cứu hứa với nó là Mia cũng sẽ sớm thức dậy mà thôi. Nhưng thật tình cờ, mọi số liệu nghiên cứu từ Nicola cho thấy rằng cậu nhóc thích hợp để trở thành một successor. Dù các nhà nghiên cứu đều biết được Nicola sẽ trả lời gì, nhưng họ vẫn lo ngại. Bởi vì không biết nhóc có đủ nghị lực để làm điều này hay không. Vì mọi số liệu chỉ vừa đủ, không dư, không thiếu. Nên đòi hỏi ý chí của cậu nhóc phải rất kiên cường. Và câu trả lời cho thắc mắc về nghị lực và ý chí chiến đấu của Nicola sẽ được tiết lộ khi ta bước vào hầm mộ của nhóc. Nơi một con robot hiệp sĩ to lớn đang quỳ xuống. Cậu nhóc giờ đây đã thực sự trở thành một con robot khổng lồ theo như mong ước. Dù rằng ngoại hình có khác đi, nhưng cũng không khó để Mia nhận ra đứa em trai của mình ngay lập tức. Thế nhưng, điều kỳ lạ không dừng ở đó. Nicola liên tiếp tạo ra những bản sao để tấn công chính mình. Ngay cả khi cậu nhóc đang trên bờ vực hóa thành Lost, cậu vẫn ý thức rằng mình phải cản chính bản thân lại. Nếu không thì cả thế giới sẽ gặp nguy hiểm. Và quan trọng hơn, Mia sẽ gặp nguy hiểm. Cậu phải bảo vệ Mia bằng mọi giá. I have to. I have to keep Mia safe.
Chứng kiến việc này khiến cho Louis và Giacomo phải ngưng mọi ý chí sắt thép của cậu nhóc. Nhưng giờ đây, cậu không còn phải đấu tranh đơn độc nữa, vì Mia cuối cùng cũng đã về bên cậu. I'm sorry, Nicola. I never realized that your sister is here now. I'm here! Nicola giờ đã trở thành một hiệp sĩ đúng như mình mơ ước. Nó cầm trên tay một tấm khiên vì răng cưa vô cùng sắc bén, một vũ khí khá nguy hiểm, công thủ vẹn toàn. Chưa kể, nó còn biết sai phép thuật băng giá để đánh từ xa. Nhưng tấm khiên đó không phải là thứ nguy hiểm nhất. Khi trận chiến lên tới cao trào, hiệp sĩ Nicola sẽ quăng khiên và kích hoạt bản năng vô cực, khiến nhịp độ trận chiến tăng nhanh gấp mấy lần. Nhưng ta vẫn có Mia, và cùng nhau chúng ta đã giành phần thắng. Khi cuộc chiến kết thúc, Mia khuỵu xuống và khóc. Cô đang nghĩ rằng mình đã chăm lo và bảo vệ thằng bé. Thế nhưng chính Nicola, chính thằng em ngốc nghếch của cô mới là người đã bảo vệ thế giới này, bảo vệ Mia, người mà nó yêu thương nhất. You were the one Và giờ đây, care of me. Mia hoàn toàn bất lực. Cô không thể làm được gì hơn cho cậu ngoài việc cảm ơn Nicola, và I'm xin so lỗi. sorry. Ta bước đến bên Mia, nắm lấy tay cô và đưa tay kích hoạt mảnh vỡ ký ức khổng lồ của Successor, mở ra cánh cổng ký ức để cô lại gặp lại đứa em trai thân thương của mình một lần nữa, để nói lời tạm biệt. Một lần nữa, ta thấy Nicola đứng bên cạnh Mia đang ngủ say. Cậu đã hỏi các nhà nghiên cứu rằng khi nào thì Mia mới có thể tỉnh dậy. Nhưng thật sự thì chính họ cũng không biết câu trả lời. Thậm chí đã có một số người mãi mãi không bao giờ tỉnh lại nữa. Phân cảnh tiếp theo, chắc quỳ một chân xuống trước mặt cậu bé, đặt tay lên vai cậu và hỏi lại một lần nữa, liệu cậu có chắc chắn muốn trở thành Successor? Dù sao, cậu vẫn còn là một cậu nhóc. Và Nicola đáp lại một cách chắc chắn rằng cậu không sợ đau đớn ra sao. Chỉ cần cậu trở thành Successor, cậu có thể giữ cho Mia được an toàn. Vậy là đủ. Và cậu cũng không muốn để thế giới này bị phá hủy trước khi Mia tỉnh lại. Tiếp đến, ta thấy Nicola ngồi đó, cô đơn lẻ loi giữa một vùng đất phủ đầy tuyết trắng. Cậu liên tục nói những lời quan tâm chị mình. I hope she's all right. I'm fighting for you. So, get well soon, Mia. Đi đến cuối con đường, cũng như mảnh vỡ ký ức đặc biệt của Aurora, ta có thể thực sự gặp được Nicola bên trong thế giới hư ảo này. Mia đã không kiềm chế mà thốt lên cái tên thân thương, Nicola, và ôm chầm lấy cậu. Cậu nhóc cũng không tin vào mắt mình, nó thật sự là Mia. Và cậu vui mừng vì cuối cùng cô cũng đã thức giấc sau giấc ngủ dài của mình. Một cuộc hội ngộ đầy nước mắt. Is it really you, Mia? I'm so sorry. I left you all alone. It's okay. You didn't. Really, Mia. Mia thổ lộ những cảm xúc của mình khi biết rằng Thanks to you, Nicola.
Nicola mới chính là người đã bảo vệ cô suốt thời gian qua. Cũng như cậu đã cho cô thêm can đảm để vượt qua những thử thách khắc nghiệt. That's what gave me the strength to keep fighting. That's why I'm here. You kept me safe all this time. You protected me and gave me courage. What more could I possibly hope for? Mia. Tuy nhiên, cuộc gặp mặt này không thể kéo dài lâu, và Nicola dần dần hóa thành đá. Mia nói những lời cuối cùng, rằng nhóc nó thật sự hoàn thành việc cậu đã hứa, trở thành một hiệp sĩ can đảm nhất cô từng gặp. Và cô yêu nhóc. Nicola cổ không khóc. Thằng bé tươi cười đón nhận lời khen chân thành của chị mình, và cũng nói rằng nó yêu cô. Thanks, Mia. I love you too, sis. Cậu đã chọn trở thành successor, hy sinh những gì cậu có để bảo vệ thế giới này. Và bởi vì Mia cũng chính là thế giới của cậu. Nếu trước khi vào phòng boss mà ta không thu thập đủ mảnh vỡ ký ức của Nicola, thì cậu sẽ chết vĩnh viễn, chỉ để lại tro tàn và nước mắt cho người ở lại. Và ngược lại, nếu thu thập đầy đủ ký ức, ta có thể cứu lấy cậu nhóc bằng cách trao lại những mảnh vỡ đó. Sau khi hồi sinh, Nicola vẫn giữ lấy hình dáng của một con robot hiệp sĩ khổng lồ. Nhưng quan trọng hơn hết, cậu có thể ở bên Mia một lần nữa. Mia? Nicola. Cô lao đến ôm chầm lấy cậu trong hạnh phúc. Nicola bế Mia giống như bế một nàng công chúa trên tay. Và một lần nữa, Mia tự hào thốt lên rằng đứa em trai mà cô yêu quý đã thật sự trưởng thành. Now. But this one is much stronger. Mia cảm ơn chúng ta. Cô không biết phải trả ơn ta thế nào. Cô nợ ta mọi thứ, bởi ta đã mang điều quý giá nhất cũng như cả thế giới của cô trở lại. Nicola cũng bày tỏ lòng biết ơn và muốn cảm tạ, nhưng có vẻ như cậu không thể làm gì khi đang ở hình dạng hiện tại. Louis thì hy vọng Mia có thể tiếp tục hành trình với ta, nhưng Yakumo tiếp lời rằng cô chỉ vừa mới đoàn tụ với gia đình của mình. Thế thật sự hơi thô lỗ nếu chia cách cô với Nicola một lần nữa. Yakumo vẫn luôn thế, bề ngoài tuy cộc cằn nhưng bên trong luôn tinh tế. Ta bước lên và bắt tay tạm biệt Mia. They're gone. Thế nhưng khi mọi người quay lưng rời đi, I... Mia đã chần chừ. Khi cô nhìn vào Nicola hiện tại, cô biết rằng ngoài kia vẫn còn rất nhiều successor khác như cậu, Listen, Nicola. cố gắng từng phút giây trong đau đớn và cô đơn để giữ lấy lý trí của bản thân mình, để bảo vệ thế giới và những người họ yêu thương. Và nếu cô dừng lại bây giờ để ở bên Nicola, đó sẽ là một sai lầm ích kỷ. It would be a mistake for me to stop now. That's what I believe. Thay vì ngăn cản chị mình, Nicola đã động viên Mia hãy tiếp tục đi cùng chúng ta. Cô cho cậu đủ sức mạnh và dũng khí để tiếp tục nghĩa vụ của mình. Cậu vô cùng tự tin và lạc quan rằng Nicola. rồi sẽ có ngày cả hai được ở bên nhau một lần nữa. It's all right, sis. You've all given me so much strength. Vậy là chúng ta đã thành công trong việc cứu rỗi successor thứ hai. Hold down the Và có vẻ như Jack cũng không phải là kẻ máu lạnh như ta đã nghĩ. Liệu có chuyện bí thương nào đang chờ đợi chúng ta ở phía trước? Hãy cùng chờ xem phần sau nhé. Anh em có thể vào group của Maximon để cùng bàn luận. Đừng quên like và subscribe nếu thấy video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.